Loạn thế thì ẩn mình, thái bình ra làm quan. Xã hội phức tạp và biến đổi liên tục, không ai có thể muốn gì làm nấy, nên cần phải hiểu và sử dụng thuật bãi hạp, tức là bài học về cách úp mở để đi du thuyết của Quỷ Cốc Tử, một cách thích hợp. Khi hoàn cảnh thuận lợi thì tích cực tiến công, khi hoàn cảnh bất lợi thì ẩn mình chờ đợi thời cơ. Dấu tài cũng là một triết học xử thế. Có câu hoa nên nở hé, rượu nên ngả ngả say. Vì vậy chúng ta làm việc gì cũng phải có chừng mực. Quỷ Cốc Tử cho rằng khi thế đạo không cần phải phá cũ làm mới thì ẩn mình chờ thời. Đến khi cần phải phá cũ làm mới thì hoạch định sách lược cho người cầm quyền, có thể hợp tác với người trên, có thể kiểm tra đốc thúc người ở dưới, có căn cứ, có tuân thủ, làm thân bảo vệ của trời đất. Ý nghĩa là khi đạo không cần cải tạo thì nên ẩn cư sâu để chờ thời cơ.